Dương. Tôi là giáo viên mầm non ở Lào Cai. Hàng ngày tôi đi khoảng gần 30 cây số đến trường. Trường tôi nằm trên một ngọn đồi vắng và tôi luôn coi đây là ngôi nhà thứ hai của mình. Vì ở đó mỗi ngày luôn có hơn 20 đứa trẻ đang chờ tôi. Mặc dù đã làm công việc này được hơn 8 năm, nhưng tôi chưa bao giờ hết hứng thú để bắt đầu một ngày mới. Làm việc với trẻ con rất vui, nhưng cũng rất thử thách. Trước đây, tôi cảm thấy rất là khó để gọi các cháu đi học, vì phần lớn trẻ em ở đây là người dân tộc thiểu số thuộc diện hộ nghèo và đường tới trường rất xa, đi lại khó khăn. Để thu hút các em nếu chỉ có sự nhiệt tình thôi thì chưa đủ. Tôi cũng từng biết đến cái phương pháp dạy học lấy trẻ làm trung tâm, nhưng tôi còn gặp rất là nhiều khó khăn trong cái quá trình áp dụng để thực hiện tại lớp học. Nhưng từ khi được đi tập huấn của dự án tăng cường khả năng sẵn sàng đi học cho trẻ mầm non thì tôi đã khắc phục được những khó khăn đó, giúp cho các cháu chủ động, tích cực trong các hoạt động và các cháu tỏ ra là hứng thú đến trường hơn. Từ khi thay đổi phương pháp, tôi thấy trẻ rất là hào hứng vì các cháu được chủ động lựa chọn tham gia vào các hoạt động của lớp học. Trẻ được tận mắt để quan sát và nhận biết các đặc điểm của môi trường xung quanh. Nhờ thế mà trẻ hiểu biết hơn. Con thích chơi cầu chuột. Thích chơi với các bạn. Con thích vào lớp 1. Con rất yêu cô giáo.